Hello, xin chào mọi người, mình là Toàn và chào mọi người quay trở lại với IT Sharing. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu với cái series đầu tiên là Build PC không khó. Thì ở đây á, mình hy vọng là sau khi các bạn xem hết cái series Build PC này rồi, các bạn sẽ hiểu được hai cái vấn đề chính như thế này. Cái vấn đề đầu tiên á, là bạn sẽ hiểu được cái nguyên lý hoạt động cơ bản của chiếc PC, nó hoạt động như thế nào. Và cũng như là đọc được những cái thông số trên linh kiện của chiếc PC đó. Và bạn sẽ hiểu rõ được cái ý nghĩa thông số đó mang cái ý nghĩa như gì. Và cái điều thứ hai á, quan trọng hơn là các bạn có thể tự build cho mình một cái chiếc PC phù hợp với mục đích cá nhân của mình. Cũng như là bạn có đủ cái khả năng để bạn đánh giá được cái chiếc PC đó như thế nào. Ví dụ mình thí dụ nha, có hai chiếc PC với hai cấu hình khác nhau. Thì bạn có thể là dựa trên cái kiến thức mà mình đã chia sẻ cho các bạn có thể đánh giá được hai chiếc đó, chiếc nào ngon hơn. Mình mua chiếc nào để phù hợp với cái bản thân của mình hơn. Nhưng mà trong video này cũng như là những video sau, cái điều mà mình hy vọng nhất á, là bạn hiểu rõ được bản chất vấn đề. Hiểu rõ được bản chất vấn đề là những cái vấn đề mà mình chia sẻ ở đây, mình chia sẻ cho mọi người. Mình hy vọng là bạn có thể biến những cái điều mình chia sẻ đó thành của bạn. Bạn có thể là ứng dụng những cái điều mà bạn biết để cho những cuộc sống của bạn, cho những cái gì bạn cần. Chứ không phải là bạn chỉ biết thôi, bạn phải am hiểu, bạn phải biết rõ để bạn ứng dụng ra ngoài. Chứ không phải là bạn chỉ học vẹt để bạn biết. Mình chỉ hy vọng là vậy thôi. Ví dụ như là mình ví dụ đơn giản đi nha. Ví dụ như sau này bạn có nhu cầu gì đó. Không lẽ bạn cứ mỗi lần bạn có nhu cầu là bạn đi hỏi một cái người khác coi anh ơi như thế này em muốn build như thế này. Rồi anh coi cái 5 triệu anh có cấu hình không cho em xin đi hả? Mình ví dụ vậy. Hay là ví dụ như là bạn ra ngoài bạn mua một chiếc laptop đi. Bạn không biết gì cả, bạn cứ nghe theo cái nhân viên người ta tư vấn thôi. Mà mình không phải là mình nói nó hơi quá thôi. Chưa chắc là cái nhân viên tư vấn người ta đã rành về cái mảng PC để người ta tư vấn cho bạn. Cái mục đích chính là người ta bán được sản phẩm thôi. Mình nói về thử các bạn có thể là bạn có thể gặp nhiều trường hợp vậy chưa nha. Ví dụ như là bạn đi mua một chiếc laptop, nhân viên tư vấn sẽ tư vấn cho bạn như thế này là con này ngon nè, con này nó xài Core i mạnh bây giờ nè, hay là con này ngon nè, con này RAM tới 8GB lận. Thí dụ bạn không biết gì, bạn cứ nghĩ là thông số nào lớn thì nó sẽ ngon thôi, đúng không? Nếu trường hợp là bạn không am hiểu về PC, bạn không biết gì là bạn sẽ mua liền. Nhưng khi bạn biết rồi, bạn sẽ thấy cái điều đó chưa hoàn toàn đúng. Thì nó không đúng như thế nào á, thì một hồi chúng ta sẽ phân tích lại cái câu hỏi này. Một hồi là cuối video này mình sẽ trả lời lại những câu hỏi đó. Và chúng ta sẽ đến với cái video đầu tiên. Ở video này á, mình sẽ giới thiệu cho các bạn là tổng quan về chiếc PC. Thì ở đây bạn sẽ tìm hiểu nắm được 3 phần này cho mình thôi. Thứ nhất là chúng ta tiêu chí chúng ta build chiếc PC. Thứ hai là các linh kiện nó cấu thành một chiếc PC gồm những gì và cái nguyên lý hoạt động như thế nào. Và cái cuối cùng á, là chúng ta chọn linh kiện như thế nào cho hợp lý. Chỉ cần 3 cái đó thôi. Thì hôm nay mình nói chung là hơi cảm những cái tiếng của mình nó nói như bị nghẹt mũi vậy bạn. Các bạn hơi khó nghe, các bạn cũng thông cảm cho mình. Và cũng như là cái video này nè, mình chia sẻ là dựa trên những điều mình biết, cộng như những cái khó khăn mình đã trải nghiệm qua, những cái gì mình đã gặp thì mình sẽ chia sẻ ở đây. Nếu bạn nào mà có thắc mắc cũng như là có cái điều gì góp ý, các bạn có thể để lại những cái bình luận bên dưới để góp ý cho mình, cũng như là những cái thắc mắc liên quan tới cái chủ đề này. Ok, mình sẽ tiếp tục nha. Thì đầu tiên mình sẽ nói về tiêu chí build PC. Ở đây á, theo kinh nghiệm của mình á, mình sẽ đưa ra hai tiêu chí đầu tiên, hai tiêu chí lớn là phù hợp với mục đích. Và thứ hai á, là phù hợp với giá tiền. Tại sao phải phù hợp với mục đích và giá tiền? Ví dụ như bạn á, là một người mà có chi tiêu gọi là thoải mái đi, bạn có nhiều tiền thì nó cái chiều đó là không có gì để bạn cãi rồi. Thì bạn có thể là nhờ người khác rồi build giùm cho tôi một cái dàn nào mà khủng nhất hiện nay, thí dụ vậy, đẹp, khủng. Thì bạn bỏ tiền ra thì bạn sẽ không quan tâm tới cái này. Nhưng mà đa phần á, ví dụ những người dùng, ví dụ như mình, hoặc là đa phần những cái bạn xem video đi, là không bao giờ có ai mà có cái mức tiền như vậy cả. Hầu như là khi chúng ta build một chiếc PC, chúng ta phải cân nhắc nhiều thứ, chúng ta phải nhìn ăn nhiều ngày, chẳng hạn mình ví dụ vậy thôi, để mình có thể build được một chiếc PC ý. Ví dụ nha, ví dụ như là mình có 8 triệu đi,
Nhưng mà với 8 triệu bỏ ra, cái mục đích mình build PC để mình học, mình làm văn phòng, hoặc là mình mua chiếc laptop đi, nó sẽ khác với cái việc mà chúng ta lựa chọn một cái chiếc PC để chơi game. Thì nó khác là khác chỗ nào? Ví dụ như mục đích của bạn là trong vòng 8 triệu bạn làm văn phòng, thì bạn sẽ chi mạnh vào chip nè, cũng như chi mạnh vào cái ổ cứng để đọc loát dữ liệu nó nhanh hơn, cũng như RAM chúng ta sẽ không cần một lượng RAM vừa đủ thôi, không cần lớn lắm. Còn đối với cũng 8 triệu luôn, nhưng mà bạn build một cái chiếc PC để bạn chơi game, thì bạn phải bỏ ra trong cái 8 triệu đó một phần tiền để bạn đầu tư thêm một cái phần gọi là card đồ họa, thì mới đủ khả năng đi chiến game được. Đó, hoặc là RAM nó phải cần nhiều RAM hơn. Có thể là bạn sẽ hạ cái tốc độ của RAM xuống, nhưng cái dung lượng RAM mà phải cần nhiều hơn để đáp ứng được cái yêu cầu của cái game đó. Mình ví dụ như vậy thôi. Thì bạn thấy khác nhau chưa? Với cùng một số tiền, cùng với một mục đích khác nhau, thì chúng ta sẽ có cái hướng đi khác nhau, chứ không thể như nhau được. Và cái yếu tố thứ ba mình nói thêm ở đây là các linh kiện nó phải đồng bộ với nhau. Thì tất nhiên rồi, để phát huy sức mạnh toàn bộ của một chiếc PC thì các linh kiện nó phải đồng bộ với nhau, nó phải tương đứng với nhau, nó phải phát huy một cách đồng bộ được. Còn nếu như bạn build một cái này mạnh quá, bạn build một cái kia yếu quá, thì cái hiệu suất của bạn nó sẽ dựa trên cái yếu đó, nó dựa trên cái mức thấp nhất thôi. Thì để làm rõ vấn đề này một hồi là cuối cái video mình sẽ thích cái vấn đề này sau. Mình sẽ đến cái nội dung tiếp theo là các linh kiện cấu thành chiếc PC. Thì ở đây một cái chiếc PC nha, đây chỉ là hình ảnh minh họa thôi, nhìn khá là đẹp, ngầu. Mình cũng muốn có con vàng này lắm nhưng mà không đủ điều kiện thôi. Thì đầu tiên chúng ta phải nhắc đến thành phần quan trọng nhất là cái CPU. Đây là cái CPU. Thì cái CPU ở đây để mình bấm luôn cho nó hiện hết những cái thông tin đã. Thì ở đây là CPU là viết tắt của từ là Central Processing Unit, hay còn gọi là bộ xử lý trung tâm. Thì các bạn nè, mình nói luôn nha, tại ở đây mình ghi mình để hình ảnh cho nó hấp dẫn thôi. Nhưng mà quan trọng mình muốn các bạn hiểu là các bạn hiểu những gì mình nói, chứ không phải là các bạn đọc được những cái gì trên đây. Mình nói theo kiểu là đơn giản nhất thôi. Ví dụ như là về chức năng của nó nè. Chức năng CPU người ta xem nó là bộ não của chiếc máy tính. Nó sẽ xử lý mọi thứ hoạt động máy tính nó đều thông qua CPU. Bạn hiểu như vậy là được rồi. Nó là bộ phận xử lý trung tâm, nó xử lý tất cả những hoạt động của máy tính. Nó chỉ cần hiểu đơn giản vậy là đạt rồi, không cần hiểu gì nhiều đâu. Còn ví dụ như bạn muốn hiểu mà sâu hơn, ở đây mình sẽ thích sâu hơn. Ở đây mình ghi là điều khiển hoạt động của máy tính theo các chương trình được đọc từ bộ nhớ chính. Bạn đọc bạn hiểu không? Mình nói thật, ví dụ như bạn hiểu thì không có cái gì để nói, nhưng vấn đề ví dụ bạn hiểu không tới, bạn hãy hiểu sai vấn đề nè. Do đó mình mới nhấn mạnh là các bạn nên hiểu bản chất vấn đề, chứ không nên hiểu một cách là học vẹt. Mình ví dụ câu nói này đi, nếu như bạn nào hiểu thì thôi, nếu mà bạn nào chưa hiểu nha, để mình phân tích thử nha. Ví dụ như điều khiển mọi hoạt động của máy tính theo các chương trình được đọc từ bộ nhớ chính. Bạn hiểu chương trình là gì chưa? Ở đây mình nói luôn, chương trình có hiểu đơn giản như này. Đó là một dải nhiều cái câu lệnh, tập hợp nhiều câu lệnh để nó điều khiển cái máy tính hoạt động. Và cái CPU nó xử lý, nó dựa trên những câu lệnh đó. Do vậy là một chiếc máy tính nếu không có chương trình nó sẽ không hoạt động được. Ví dụ như lúc trước mình có làm một số video thì các bạn có thể hỏi mình là anh ơi cái máy tính là mình chưa cài pin thì nó có xài được không anh? Thì nó không được nha, nó không có chương trình nó sẽ không có hoạt động được. Và cái vế thứ hai nè là đọc từ bộ nhớ chính. Bộ nhớ chính là bộ thế nào? Nếu bạn mà hiểu một cách dáng là học vẹt mà theo kiểu là mập mờ là bạn sẽ nghĩ tới bộ nhớ chính là cái ổ cứng, đúng không? Bạn sẽ nghĩ ổ cứng, đa phần là sẽ nghĩ như vậy, nhưng bạn sai lầm hoàn toàn. Ở đây mình sẽ nói thêm luôn, mình lỡ nói để mình nói thêm luôn. Cái bộ nhớ nó sẽ chia làm hai loại, một là bộ nhớ trong, hai là bộ nhớ ngoài. Bộ nhớ trong nó sẽ bao gồm là bộ nhớ đệm và bộ nhớ chính. Thì nếu mà có cơ hội mình làm về cái phần kiến trúc máy tính thì mình sẽ giải thích rõ cái phần này hơn. Ở đây mình sẽ nói thêm thôi. Cái bộ nhớ chính là ROM với RAM bạn. Mà ở đây mình nói cụ thể hơn, đây là RAM. Mình ví dụ nha, ví dụ bạn kích hoạt, bạn mở cái chương trình nào đó, thì cái chương trình đó lúc nào không bao giờ mà nó xài trực tiếp từ cái ổ cứng, lúc nào nó phải nạp vào RAM cả. Xong rồi CPU nó sẽ xử lý những câu lệnh đó trên RAM, nó sẽ xử lý dữ liệu đó trên RAM, tạm hay gì đó cũng luôn trên RAM hết.
Đó, thì nói chung á, mình nãy giờ mình nói nhiều thôi. Quan trọng bạn nắm được CPU là được coi là cái đầu não của máy tính, bộ phận lý trung tâm, nó rất là quan trọng. Nên nó quan trọng thì đồng nghĩa với việc là nó mạnh thì cái dàn máy tính của bạn sẽ mạnh. Điều đó đúng. Nhưng mà nói ngược lại, chiếc máy tính này nó nhanh hơn chiếc máy tính kia thì chưa chắc là cái con CPU của máy tính nhanh á nó mạnh hơn cái con CPU máy tính kia đâu, máy tính chậm hơn đâu. Thì mình sẽ thích sau nha. Thế đó là xong về cái phần mà CPU. Bạn nắm được cái phần này thôi. Thì xin lỗi, nay mình hơi bệnh nên cái tiếng nói mình càng nói hồi nó bị khàn khàn. Qua cái phần tiếp theo á là về mainboard. Mainboard đây là cái thành phần nó khá là quan trọng. Ở đây là cái hình mainboard Gigabyte Aorus, nhìn khá là hầm hố, khá là đẹp. Tiền nó cũng không có mềm đâu. Thì mainboard người ta còn gọi là cái bo mạch chủ. Thì ngoài ra người ta có nhiều cái tên khác nữa, nhưng mà cái mainboard là cái mà người ta gọi là phổ biến nhất. Thì chức năng của nó đó, thì cái mainboard nè, ở đây là những cái linh kiện của chiếc PC nó sẽ gắn lên chiếc mainboard. Và cái vai trò chiếc mainboard là nó sẽ kết nối những cái linh kiện này lại với nhau. Và cũng như á, khi mà các bạn cung cấp điện cho nó, cung cấp điện cái mainboard, thì cái mainboard nó cũng có nhiệm vụ là nó sẽ phân phối điện cho những linh kiện bên trong. Và do nó có cái vai trò mà nó liên kết những linh kiện lại với nhau á, thành ra nói suy cho cùng, vai trò của mainboard rất là quan trọng. Nó phải đủ khả năng đáp ứng được những cái linh kiện bên trong mình gắn lên nó. Ví dụ những linh kiện của bạn mạnh nhưng mà mainboard bạn không đáp ứng được, cái đường đi nó không có thông suốt để kết nối với nhau á, mình nói cái từ đơn giản thôi, thì máy tính của bạn cũng không có nhanh được. Bạn hiểu đơn giản như là được rồi, không có gì phải phức tạp cả. Còn sau này những cái video sau á, mình sẽ làm chuyên về từng cái luôn, về CPU rồi về mainboard các thứ, thì bạn sẽ hiểu rõ hơn, hiểu sâu hơn. Cái này mình chỉ điểm một cách tổng quan thôi. Mình tiếp theo cái phần tiếp theo nha, đó là về RAM. Thì hồi nãy mình cũng đã nhắc sơ qua về RAM rồi. Thì RAM á là viết tắt của từ Random Access Memory, hay gọi là bộ nhớ trong, lúc nãy mình có nói rồi, hay người ta gọi là bộ nhớ truy cập ngẫu nhiên. Thì RAM á, khi mà bạn á ngắt điện thì những cái dữ liệu trên RAM nó sẽ mất, nó không còn giữ lại. Và cái chức năng của nó ở đây mình ghi là nơi máy tính lưu trữ những thông tin hiện hành để CPU có thể truy xuất, CPU có thể truy xuất cũng như là xử lý. Thì như cái thích ban đầu của mình á, thì mọi cái chương trình hoạt động á, nó đều nạp vào RAM hết. Khi bạn mở lên hệ điều hành, nó sẽ nạp vào RAM, mọi thứ đều nạp vào RAM hết. Mà nếu như bạn nào á, nãy giờ các bạn nào mà đã từng tìm hiểu sơ về máy tính á, thì các bạn có thể đặt ra một câu hỏi này liền. Tại sao á, cái CPU nè, nó không truy xuất dữ liệu trực tiếp từ cái ổ cứng mà nó lại nạp vào RAM, bắt đầu nó xử lý trên RAM? Tại vì RAM các bạn, nó có tốc độ đọc ghi nhanh, rất là nhanh rất gấp nhiều lần so với cái ổ cứng. Nếu mà cái máy tính của bạn, cái nguyên lý hoạt động mà nó truy xuất trực tiếp với cái ổ cứng á, thì nó sẽ rất là chậm. Đơn giản vậy thôi. Chúng ta đến cái phần tiếp theo là về cái nguồn. Ở đây mình ghi là cái BSU. Thì cái đó là có nhiều tên gọi BSU thôi. BSU là viết tắt của từ là Power Supply Unit. Thì chức năng của nguồn máy tính á, là cung cấp năng lượng cho toàn bộ hệ thống hoạt động. Thì đối với nhiều người á, có thể là nghĩ là cái nguồn nó không quan trọng. Nhưng theo mình, riêng mình, cái nguồn rất là quan trọng. Nếu mà bạn có thể là ví như là cái CPU đi, như là bộ não của một chiếc máy tính, thì phải nói là cái nguồn á, là như là một cái trái tim của chiếc máy tính vậy. Khi mà chúng ta có một trái tim khỏe thì cơ thể chúng ta mới khỏe được. Cái nguồn đó nó có chức năng á, là nó cung cấp năng lượng. Và bạn nghĩ nếu bạn chọn cái nguồn lởm, cái nguồn nó có điện áp nó không ổn định, hoặc là khi đó bạn sử dụng những cái nguồn mà nó không rõ nguồn gốc, thì bạn tưởng tượng như thế này. Lúc mà bạn cung cấp điện đi, cái điện áp nó không có ổn định, nhấp nháy, thì toàn bộ linh kiện trong chiếc máy tính của bạn nó cũng không có bền được đâu. Nó sẽ ảnh hưởng đến tuổi thọ rất là khá là nhiều. Nên mình theo cái kinh nghiệm của mình á, các bạn nên đầu tư một cái bộ nguồn an tâm, chất lượng và tốt, thì nó sẽ an toàn hơn. Mình đến cái linh kiện tiếp theo. Ở đây là graphic card. Đó hay gọi là card màn hình đó bạn. Ở đây là card màn hình cũng của Gigabyte Aorus. Nhìn khá là hầm hố, khá là đẹp. Thì cái này con gọi là card đồ họa.
Card đồ họa nó có chức năng là chịu trách nhiệm xử lý những cái tác vụ mà liên quan đến đồ họa. Ví dụ như các bạn chỉnh ảnh đi, làm những video, hay là các bạn dễ hiểu nhất là các bạn chơi game. Chơi game mà không có card là như thua. Những game nhẹ mình không nói nha, những game nặng bắt buộc là phải có card rời. Và có một khái niệm như thế này, bạn đừng có hiểu nhầm cái card đồ họa là cái GPU nha. Chắc bạn cũng đã từng nghe GPU rồi. Thì GPU là viết tắt của từ Graphic Processing Unit. Thì nè, nó giống như CPU vậy. CPU thì thông thường á là nó chịu cái trách nhiệm là nó điều khiển toàn bộ một cái máy PC, những cái tín hiệu này nọ. Còn cái bạn hiểu đơn giản là cái GPU nó chịu riêng về cái phần xử lý hình ảnh để xuất ra những cái thông tin ra màn hình. Cái mà bạn nhìn vào màn hình bạn thấy, cái đó là do cái phần mà GPU nó chịu trách nhiệm, nó xử lý cái phần đó. Và bạn đừng có hiểu lầm nha, cái card màn hình này là cái GPU. Mình thấy có nhiều người ta hiểu lầm như vậy nhưng thật sự là sai. GPU nó cũng giống như CPU vậy bạn. Nó cái kích thước của nó đặt vừa trong lòng bàn tay mình luôn. Và nó được tích hợp trên cái card này cùng với một cái bộ nhớ dành riêng cho nó. Bộ nhớ đó dành riêng nó để nó xử lý những cái hình ảnh thôi, những cái tác vụ liên quan đến hình ảnh thôi. Và GPU á, nói về cái vi xử lý đồ họa nó sẽ có hai dạng. Một á, là tích hợp, hai là rời. Rời ở đây như mình ví dụ là cái card, cái graphic card nè, là cái card đồ họa, đây gọi là rời. Còn tích hợp là như thế nào? Tích hợp á, là những con chip bây giờ nó sẽ tích hợp luôn GPU vào trong cái CPU luôn. So về tốc độ á, thì lúc nào cái rời nó cũng mạnh hơn cái tích hợp cả. Nếu như bạn mà đối với những người mà theo kiểu như là xài á, không có mục đích về đồ họa cũng như là chơi game, thì các bạn không cần trang bị cái card rời. Bạn sử dụng cái đồ họa tích hợp trên cái CPU á, thì nó ok rồi. Còn đối với những bạn mà có mục đích về đồ họa thì nên trang bị card đồ họa, thì nó sẽ đáp ứng được cái nhu cầu của bạn hơn. Còn nếu như là nói về phân biệt giữa hai cái đó thì sau này á, về những thông số thì mình sẽ làm cái video riêng về từng phần riêng nữa. Thì ở đây mình chỉ quan trọng là bạn biết được cái chức năng của nó là gì là được rồi. Mình tiếp tới cái phần thứ ba là về ổ cứng. Ổ cứng thì đơn giản rồi, thì nó có khả năng để dùng để lưu trữ và truy xuất dữ liệu. Thì cái ổ cứng á, ở đây mình liệt kê một vài cái ổ cứng phổ biến thị trường như là SSD, HDD, SSHD. Thì bạn quan trọng bạn biết là nó để dành lưu trữ và truy xuất dữ liệu là ok rồi. Thôi đem sẵn mình nói luôn đi. Ví dụ như ổ HDD đi, là viết tắt của từ là hard disk drive, hay gọi là cái ổ đĩa cứng. Thì ổ đĩa cứng này các bạn gặp nhiều á, ví dụ như là cái hình ảnh minh họa nè, đây là cái đổ là HDD. Còn cái ổ SD á gọi là cái ổ đĩa rắn. Về cái cấu tạo cũng như là cái nguyên lý nó khác nhau, cái giá thành, cái tốc độ nó cũng khác nhau luôn. Thì cái sau này thì mình sẽ làm một cái video mình nói riêng về cái phần này, thì nó có nhiều cái vấn đề chúng ta bàn lắm. Ở đây quan trọng là hiểu chức năng của từng linh kiện là được rồi. Đây là mình vừa liệt kê những cái linh kiện cơ bản cấu thành một chiếc máy tính. Thì đối với những như vỏ máy, bàn phím, màn hình, ở đây là mình không có liệt kê nha. Mình chỉ liệt kê những cái linh kiện nào mà có thông số để mình đọc, mình hiểu, để mình ráp lại thôi. Còn về cái vỏ hoặc là cái bàn phím thì nó đơn giản quá rồi. Ở đây mình thống nhất là một việc là mình nói về cái nguyên tắc hoạt động chung của chiếc PC như thế này. Ví dụ như là khi bạn click vào một cái chương trình nào đó, bạn thấy lúc nào á, chương trình đầu tiên á, nó cũng có hiện một cái thanh loát, nó loát chương trình. Cái lúc mà loát đó là khi bạn có thao tác chạy chương trình đó, cái CPU nè, nó sẽ xử lý và nó sẽ truy cập những cái thông tin, những cái dữ liệu trên ổ cứng. Nó xử lý xong rồi nó nạp hết vào RAM. RAM nó sẽ chứa tạm. Và khi chương trình nó loát xong rồi, chương trình nó chạy là chương trình nó đang được nạp vào RAM. Và CPU nó sẽ xử lý trên RAM luôn. Những cái dữ liệu tạm này nọ nó sẽ truy xuất trên RAM và nó lưu tạm trên RAM. Khi mà nó ra kết quả rồi và nó trả về kết quả, và sau đó là cái phần mà đảm nhiệm về cái việc xử lý hình ảnh á, ở đây là tiêu biểu là card đồ họa nè, nó sẽ xuất ra màn hình cái dạng thông tin hình ảnh cho bạn xem. Thì nó cơ bản là cái nguyên lý nó khá là dễ vậy thôi. Và những cái này nó liên kết với nhau là qua cái main, cũng như là nó cung cấp năng lượng dựa vào cái nguồn. Xong, đơn giản, nó không có gì khó cả. Thì nguyên lý của nó là cơ bản là vậy thôi. Có thể là sách vở bạn tìm á, nó nói từ ngữ văn hoa hoặc là
nó rất là khác mình. Ở đây mình chia sẻ những cái đơn giản cho bạn hiểu là được rồi. Ok, và chúng ta sẽ đến cái phần cuối cùng là chọn linh kiện thế nào cho nó hợp lý, cũng như là build thế nào cho nó ngon. Thì mình sẽ quay lại cái vấn đề đầu tiên, vấn đề mà mình đặt ra ở đầu video là tại sao mình nói là có người nói là chiếc cái PC, cái máy tính này nè, hoặc là cái laptop này nè, cái Core i7 luôn, Core mạnh nhất, mình thí dụ thôi nha, hoặc là RAM nó 8GB, thì tại sao chưa chắc là nó đã ngon? Tại vì bây giờ nhìn chung là đối với những người mà người ta không rành lắm, người ta không am hiểu lắm, người ta nhận định là chiếc PC mạnh là nhờ RAM với nhờ chip thôi, người ta không nghĩ đến những thành phần khác. Và nếu như bạn, hồi nãy giờ mình nói rồi, nếu như bạn đã am hiểu nguyên lý hoạt động của nó thì bạn phải biết được một điều á, là tụi nó hoạt động, nó dựa trên nhau, nó liên kết với nhau. Do đó một chiếc máy tính được coi á, là ngon, là mạnh là khi những cái linh kiện đó nó tương đương với nhau, nó hỗ trợ lẫn nhau, thì chiếc máy tính của bạn nó sẽ đồng bộ, nó sẽ nhanh hơn. Mình ví dụ nha, ví dụ một chiếc máy tính bạn build cho nó cái con core đúng khủng khiếp luôn, men đúng khủng khiếp luôn, mọi thứ đều khủng khiếp, nhưng bù lại câu cứng của bạn nó cùi bắp nó đọc rất là chậm. Thì bây giờ cho dù cái xử lý của bạn nó mạnh cỡ nào, nhưng mà nó cũng làm một cái tác vụ là nó sẽ đọc dữ liệu từ câu cứng, hoặc là nó sẽ ghi ngược lại dữ liệu sao chép vô câu cứng. Thì nói chung là nó cũng phải thông qua câu cứng thôi. Và cái ấu cứng của bạn chậm thì suy ra là nguyên cái dàn máy của bạn nó chậm theo. Nó đơn giản là nó vậy thôi, không có gì khó hết. Do đó bạn phải am hiểu được cái vấn đề. Cần ví dụ như mình nói nãy câu nãy là RAM. Tại sao RAM 8GB mà chưa chắc là RAM nó ngon hơn 4GB? Mình ví dụ nha. Ví dụ như là mình build cho công việc của mình, nhưng mà những cái chương trình mình chạy nó yêu cầu RAM 4GB thôi, đúng không? Nó yêu cầu RAM 4GB. Thì nếu như bạn á, có build cái máy mà RAM nó 8GB đi nữa, thì cái chương trình của bạn nó cũng chạy vòng vòng có nhiêu đó thôi. Dù bạn build 16GB hay là 32GB đi nữa, thì cái mục đích, cái điều kiện của bạn xài á, nó ngốn RAM nó cũng có một phần đó thôi, nó không tăng lên tiếp. Do đó lúc đó cái RAM 8GB, 4GB nó không còn vấn đề. Cái vấn đề quyết định nhanh hay chậm là cái tốc độ đọc ghi của RAM. Cái đó là cái quyết định chính. Bởi vậy mình nói là RAM 8GB chắc đã ngon. Một cái máy mà đọc cấu hình đó, RAM 8GB đó, mình ví dụ nha, RAM 8GB mà chưa chắc là cái bus của nó là cao hơn cái RAM 4GB đâu bạn. Cái đó là dựa theo mục đích của bạn, là coi là cái mục đích của bạn á, cái phần mềm của bạn á, nó cần cái ngốn RAM nhiều hay không, nó cần bao nhiêu RAM để nó xài được. Và cái thứ hai là tốc độ. Bởi vì phải cân nhắc nhiều thứ lắm, chứ không bao giờ nhìn nó được phiến diện một mặt cả. Thì ở đây thì ở trong cái video này á, ở đây thì mình chỉ nêu những cái vấn đề cơ bản thôi. Thì ở những video sau thì mình sẽ đi vào chi tiết cụ thể. Mình sẽ đi vào chi tiết những cái linh kiện này. Mình sẽ nói về những thông số liên quan, ví dụ CPU, mainboard, RAM, về các thứ này nọ. Mình sẽ nói những cái thông số nào quan trọng. Và bạn sẽ dựa vào đâu để bạn đánh giá coi nó là những linh kiện nó có khớp với nhau hay là không. Thì cái video của mình chắc nó cũng khá là dài rồi, chắc mình sẽ kết thúc nó ở đây. Thì những cái video liên quan thì mình sẽ để lại trong cái phần mô tả bên dưới. Các bạn có thể là xem những video liên quan dựa trên cái mô tả bên dưới của mình. Cũng như là nếu các bạn có những cái thắc mắc gì thì các bạn có thể liên hệ với mình qua Facebook. Hoặc là các bạn có thể là bình luận trực tiếp bên phía dưới video. Nhưng mà mình nghĩ là nếu bạn có thắc mắc thì các bạn cứ bình luận trực tiếp bên phía dưới video đi, thì nó sẽ hay hơn. Ví dụ như có nhiều bạn cùng thắc mắc như bạn, người ta có thể đọc được, người ta hiểu luôn, thì nó sẽ nhanh gọn hơn cái việc mà bạn nhắn qua face của mình. Thì face của mình các bạn có thể nhắn qua trao đổi cũng được, ok, chả sao cả. Nhưng mà mình thấy là bình luận phía dưới thì nó sẽ hay hơn, nhiều người có thể là hiểu rõ hơn, chia sẻ thông tin với nhau nó tốt hơn. Còn về cái việc á, ở đây là mình làm những video, mình hy vọng một điều á, là bạn hiểu rõ được bản chất của vấn đề. Vấn đề như thế nào? Thì ở video này thì nói chung là nó chưa có sâu lắm, nó chỉ là những thứ cơ bản thôi. Nhưng mà mình hy vọng các bạn là quan trọng hiểu nhất là hiểu được bản chất vấn đề, để biến những thứ mình chia sẻ thành những thứ của bạn, bạn xài được, bạn áp dụng được. Thì đơn giản vậy thôi. Mình ví dụ như lúc trước á, có một số bạn á là nhắn cho mình là anh ơi, ví dụ như là hoặc là em ơi, bây giờ mình có khoảng
8 triệu hoặc là 5 triệu mình muốn build một dàn BC như thế này, thì bạn hay là anh em gì có thể là cho mình một cái cấu hình được không? Thì thông thường á là mình không có cho. Cái này mình nói thật, mình nói thật luôn. Tại vì á mình thấy thứ nhất nè, những cái cấu hình nó như thế, khi mà bạn lên mạng á, mình thấy nó có đầy. Cái thứ hai á, cái mục đích của mình á, mình làm những cái video này mong là bạn có thể bạn hiểu và bản thân bạn có thể là vận dụng để bạn làm một cái gì đó riêng cho mình. Nếu như giả sử như nếu như bạn không nghĩ là mình build gì chính xác chưa, thì bạn có thể là bạn gửi cấu hình cho mình. Mình sẵn sàng á là mình lên để mình tra những cấu hình bạn gửi cho mình để xem những cái thông số có hợp lý chưa. Thật sự là nó cực hơn so với việc mình tìm một cái cấu hình mình gửi cho bạn. Thật sự nó cực hơn, tại ví dụ cấu hình mình có sẵn 5 triệu rồi thì 5-10 người mình cũng gửi cái y chang nhau vậy cũng chả vấn đề gì. Thật sự nó cực hơn. Nhưng mà cái quan trọng mình muốn á là bạn hiểu được. Mình sẵn sàng mình làm những cái việc mà mình tra giùm các bạn nó sẽ cực hơn, nhưng mà mình sẵn sàng mình làm cái việc đó để các bạn hiểu được cái vấn đề đó hơn. Các bạn tự biết, các bạn tự build được. Quan trọng là các bạn tự build được. Mình quan trọng là cái đó thôi. Quan trọng có ích là ít chỗ đó thôi trong cái video này. Thì nói chung nãy giờ mình nói hơi dài, nó cũng hơi lan man, nó cũng đi hơi xa rồi. Thì mình sẽ chốt video này ở đây. Thì video này bạn chỉ cần hiểu được vài vấn đề như thế này. Bạn hiểu được nguyên lý hoạt động của chiếc máy tính. Rồi, chiếc máy tính cơ bản nó cần những bộ phận gì? Tiêu chí chúng ta build máy tính như thế nào? Rồi, bao nhiêu là được rồi. Và cái điều quan trọng là bạn phải luôn nhớ một cái điều là các linh kiện nó phải tương thích với nhau. Xong. Video này cho bạn cần nắm được những cái vấn đề đó là ok rồi. Và ở những cái video tiếp theo thì mình sẽ nói về chi tiết của từng cái linh kiện luôn. Mình sẽ phân tích những cái nào quan trọng, những cái nào không quan trọng. Thì ok, mình sẽ kết thúc video tại đây. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi từ đầu video tới bây giờ. Và mình xin chúc cho các bạn xem video này lúc nào cũng đạt được sức khỏe và đạt được những thành công trong công việc. Cảm ơn mọi người. Hẹn gặp lại mọi người trong những video sau. Chào mọi người. Wow.